bơm nước để hút cạn nước biển đại Tây Dương. Như vậy, tàu Titanic sẽ dễ dàng nổi lên mặt đất dưới đáy đại dương. Chỉ cần máy kéo, tàu chìm có thể được kéo đi. Các hiện vật cổ bên trong cũng có thể được lấy ra một cách dễ dàng, hoặc sử dụng một cái lưới lớn để bọc xung quanh đống đổ nát của tàu Titanic. Sau đó, hãy điều khiển tàu lặn và đặt các bình khí nitô lớn xung quanh. Khi nitô lỏng đóng băng toàn bộ con tàu bị chìm, nó sẽ từ từ nổi lên mặt nước. Tiếp theo, bạn cũng có thể mua vài miếng nam châm lớn để buộc vào dây. Sau đó, hãy điều khiển tàu thường xuyên kéo dây. Nhưng cách nâng cấp như vậy có thể gây hỏng hóc cho tàu chìm. Vì vậy, thay vì nam châm, hãy thay bằng móc, giống như móc câu cá. Hãy kéo tàu Titanic lên như vậy. Ngoài ra, cũng có thể buộc khí nén vào tàu chìm. Sử dụng lực nổi của hàng trăm bình khí nén để kéo tàu chìm lên mặt nước, hoặc mua thêm sắt nhịp, đóng gói chúng và sử dụng tàu ngầm để vận chuyển vào bên trong tàu chìm. Chờ sắt nhịp